Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Nhắc đến bánh ướt á, thì mình nghĩ ngay đến cái cách làm với chảo, vừa tiện lợi vừa nhanh nữa nè. Nhưng mà công thức làm sao để cho cái vỏ bột nó mềm mà nó có độ dai, khi để nguội nó không có bị khô, ngon giống như là mình làm bằng cái nồi hơi vậy đó. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video nha. Mình chuẩn bị bột, mình dùng ở đây là 100g bột gạo. Thì các bạn dùng cái loại mịn hoặc là cái loại bột gạo lọc dạng hạt cũng được. Mình có tiếp là 50g bột khoai tây nha. Bột khoai tây sẽ giúp cho cái vỏ bột nó mềm mềm dai dai. 50g bột năng thì giúp cho cái bột của mình nó dai ngon. Mình dùng thêm chút xíu muối nó đậm đà. 500ml nước với 200g bột. Thì bây giờ sẽ pha bột nha. Nếu mà các bạn lường bằng chén á, thì mỗi một chén bột là 150g á. Mình sẽ cho hết vô. Rồi cho nửa lít nước vô luôn. Công thức này thì mình thấy á, cái bánh của mình nó mềm ngon giống như là mình làm bằng cái nồi hơi tráng khuôn vậy á. Khuấy bột cho nó mịn xong thì bây giờ mình để yên nửa tiếng cho bột nó nở. Mình dùng tiếp là nửa chén thịt nạc nha, thịt nạc vai heo xay ra. Một chút xíu cà rốt nè, khoảng nửa củ á. Nửa cái củ sắn luôn, hay là còn gọi là củ đậu. Bên đây thì mình có nấm mèo ngâm nước cho nó nở ra khoảng 2 tay nhỏ nhỏ. Hành lá và rau cần tây. Hành tím và tỏi, thì chút nữa mình sẽ xào nhân và phi thơm. Mình sẽ bào sợi củ sắn. Bào cho nó nhỏ nhỏ ra, thì chút nữa mình xào nhân cho nó đều á. Cà rốt cũng vậy luôn nha, bào sợi cho nó nhanh. Còn nếu mà các bạn không thích bào sợi á, thì mình sắc hạt lựu cũng ngon nữa, làm cách nào cũng được. Nấm mèo á, thì vắt nước cho nó khô, mình rửa sạch hết cái nhớt á, rồi cái mình sắc nhỏ nhỏ, băm ra cho nó nhỏ giống như hạt lựu. Rau cần tây và hành lá, mình có cho thêm rau cần tây cho nó thơm, còn các bạn không thích thì dùng hành lá không cũng được nữa, không sao. Hành tím sẽ sắc nhỏ nhỏ ra, các bạn có thể sắc lát mình phi thơm, hoặc là mình băm nhỏ nhỏ rồi mình phi thơm chung với tỏi luôn. Bây giờ sẽ cho hành và tỏi vô phi thơm trước ha, rồi cái mình để qua bên, mình hãy làm tới phần nhân. Phi chút xíu bắt đầu nó vàng thơm vậy là được rồi, mình sẽ đổ ra liền ha, cho cái phần dầu á nó xuống dưới. Xào nhân luôn, cũng cho phần hành tỏi vô cùng với 2 muỗng canh dầu ăn. Xào thịt trước, mình xào lửa lớn á, cho thịt nó săn thơm lên. Khi thịt nó săn lên vậy thì cho củ vô, nấm mèo, xóc đều lên nha, để lửa trung bình thôi để cho phần cà rốt và củ sắn nó chín, nó không có bị ra nước á. Rồi mình nêm 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng canh đường, 1 muỗng canh dầu hào. Trộn đều gia vị cho nó thấm vô trong nhân. Phần nhân này mình nêm vậy nó cũng vừa ăn á. Cho nó chín thì mình cho hành và rau cần vô, cho thêm chút xíu tiêu xay nữa, rồi mình xóc đều lên. Tắt bếp luôn ha. Vậy là được rồi, phần nhân của mình nó đã chín. Rồi bây giờ để đây. Quay trở lại thao bột, mình để nửa tiếng. Bây giờ các bạn chắc hết cái nước trong này bỏ đi. Cái nước này á, mình bỏ vậy thì bột nó dai ngon nè, mà nó không có bị hôi nữa. Mình sẽ bù lại nước mới nha, chắc bao nhiêu thì bù lại bao nhiêu. Rồi sẽ múc 1 muỗng canh dầu hành phi hồi nãy nè, cho vô trong bột luôn. Mình trộn đều lên. Vậy là mình có thể đi tráng bánh được rồi. Còn nếu mà các bạn có thời gian nhiều thì mình tẻ bột 2 lần thì bánh nó ngon. Quét sơ dầu ăn lên chảo, để ở mức lửa thấp nha, rồi cái mình múc bột vô. Nghiêng đều cái chảo để cho nó bám đều một lớp bột mỏng. Rồi vậy là được rồi nè. Các bạn sẽ đậy nắp liền cho nó có hơi, nó sẽ chín bánh.
Mình đậy khoảng chừng 30 giây à, bánh nó trong rồi nè, thấy không, là nó chín rồi đó. Cái lớp bột của mình nó không có bị bám trắng ở bên trên á. Mình dùng cái miếng màng bọc á, các bạn úp ngược nó ra vậy nó dễ, nó không có dính. Cũng tương tự mình tráng tiếp cái bánh tiếp theo. Các bạn tráng qua là đậy nắp liền nha. Thời gian mà chờ cái bánh kia chín á, thì mình đi cuốn nhân, cho nhân vào giữa. Cái cách gói bánh ướt truyền thống á, là mình sẽ túm cho nó thành hình vuông, khác với bánh cuốn. Quay trở lại thì cái bánh này nó cũng chín. Làm lần lượt cho đến hết phần bánh. Thì các bạn cứ cho bột vô cái mình cuốn lại thì cái bánh kia nó sẽ chín nè. Làm nhanh tay, bánh này nhanh chín lắm các bạn. Làm xong rồi thì mình xếp qua một bên. Những cái bánh ướt vừa ngon vừa dễ nè. Mình thấy cái công thức này á, thì lớp bột nó mềm dai chứ nó không có quá dai nhiều, mà nó trong nữa. Ăn cùng với giá trụng. Rau thơm mình cắt nhỏ ra, dưa leo nè, nem chua hoặc là chả lụa. Vậy là xong rồi, vừa đơn giản ha. Mình làm chút xíu là có ăn rồi. Làm bằng chảo mà nó cũng ngon, giống như là mình làm khuôn tráng bằng cái nồi hơi nước vậy đó. Thêm nem chua lên, ăn cùng nước mắm. Thì mình có nhiều cái công thức làm nước mắm lắm. Tỷ lệ thì làm đơn giản là 1 nước mắm 1 đường, 3 nước sôi, thêm chanh tỏi ớt nữa là được rồi. Công thức này thì mình thấy làm ăn liền rồi nó ngon. Còn nếu mà làm để lâu thì các bạn phải nấu lên. Nếu mà thích tham khảo thêm thì mình để đường link ở phần mô tả. Bánh dai dai mềm mềm nè, lớp bột thì trong. Và mình pha thêm cái bột khoai tây á, mình thấy cái bánh đó các bạn để nguội, nó không có bị khô mà nó vẫn mềm ngon. Ăn nó lạ hơn. Còn nếu mà không tìm được bột khoai tây thì các bạn thay bằng bột bắp nha. Thì mình thấy bột bắp vô cái bánh nó cũng ngon á. Nó không có bị quá ẩm ướt mà nó dai, có độ trong nữa. Ngon nè. Giống như là mình làm bằng gạo xay luôn á. Nhìn rất là hấp dẫn. Thì mình thấy công thức này á, mình làm ngon. Mình đã làm nhiều công thức lắm mà. Pha thêm bột khoai tây vô thì thấy nó ngon. Cái bánh nó mềm, giống như là cái kiểu truyền thống vậy đó. Thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện cho cả gia đình cùng thưởng thức nha. Đừng quên đăng ký kênh, ủng hộ Alo Trà Vinh nữa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.